Nếu anh em đã chán mấy cái list top bộ anime hay nhất mà lần nào cũng One Piece, Naruto, Dragon Ball thì xin mời về với team tôi. Ở video này tôi chỉ giới thiệu mấy bộ ai xem cũng phải gật gù khen hay, không chỉ nổi tiếng cho có mà phải thật chất, từ cốt truyện, nhân vật, plot twist cho tới từng frame hình. Và dĩ nhiên tổng hợp này dựa trên quan điểm cá nhân của tôi là chính. Nếu có bộ nào anh em ưng mà tôi lỡ không nhắc tới thì cũng hoan hỉ, quăng nhẹ cái comment ở dưới, chứ đừng quăng gạch tội nghiệp tôi lắm. List hôm nay cũng là một cái menu anime cực xịn cho anh em cày hè. Bộ nào chưa xem thì tranh thủ nghía thử đi, có bộ nào xem rồi thì xem lại cũng được, vì mấy bộ này hoàn toàn xứng đáng để coi đi coi lại đôi 3 lần luôn á. Để cho dễ chọn lựa theo gu thì tôi cũng sẽ chia list này ra thành các nhóm: uống Panadol trước khi xem, drama chất như nước cất, đấm đá có gu và gió mới cho mùa cày. Ok, không dài dòng nữa, let's go. Thấy cái tên là anh em hiểu rồi đấy. Monster đích thị là quái kiệt làng anime mà nếu tôi không bỏ vô list này chắc phản diện Johan nhấc đầu tôi dậy quá. Một bộ mà dân mê anime nào cũng nên cày thử một lần trong đời, nhất là ai đam mê khoản tâm lý tội phạm. Nếu nói về bộ anime nào khi anh em tìm tên nó lên Reddit, trên mấy diễn đàn otaku, trên các list Best Mature Anime Ever mà thấy 90% bình luận là kiểu chuẩn, bộ này đỉnh vãi, thì Monster là cái tên gần như auto có mặt. Vậy thì tại sao bộ này khủng như vậy? Trước tiên, cốt truyện đỉnh nóc kịch trần. Câu chuyện xoay quanh bác sĩ Kenzo Tenma, người đã nghe theo tiếng gọi trái tim để cứu sống một cậu bé trước thay vì cứu ông thị trưởng. Tưởng chừng đó là một quyết định đúng đắn, nhưng không, khi ông phát hiện ra đứa trẻ ngày đó tên là Johann Liebert, nay đã trở thành sát nhân hàng loạt, kẻ chủ mưu giết nhiều cặp đôi trung niên trên khắp nước Đức 9 năm sau. Ông còn phải tận mắt chứng kiến hắn ra tay trước mắt mà không thể làm gì. Bị dày vò bởi tội lỗi, Tenma quyết tâm tìm Johann và kết liễu cuộc đời của con quái vật mà ông cảm thấy có trách nhiệm tạo ra, trong khi trốn tránh thanh tra Lange, người nghi ngờ ông có liên quan tới vụ án. Kể từ giây phút đó là hành trình đuổi theo con quái vật do chính tay mình cứu, trong một cuộc truy tìm nghẹt thở xuyên châu Âu. Chỉ nghe sương sương thôi là đã thấy nổi da gà rồi. Johann không phải là dạng phản diện kiểu ta mạnh nên ta giết, không như mấy kẻ ác điển hình phẩy tay một cái bay màu cả thế giới, mà hắn là một bậc thầy thao túng tâm lý, có thể giết người bằng lời nói, bằng tâm trí. Không phải giáo sư X nào đó đâu anh em. Cách hắn làm việc lạnh lẽo tới mức mà sởn cả gai ốc, không cần ra tay trực tiếp, chỉ cần gieo một hạt giống nghi ngờ, sợ hãi, hận thù trong đầu người khác và để nó nảy mầm từ từ cho đến khi họ tự bẻ gãy chính mình. Có khi những nhân vật gặp Johann chưa đầy 5 phút, nhưng khi bước ra khỏi cảnh đó, cuộc đời họ đã hoàn toàn sụp đổ. Cả bộ anime là một bài học về cách con người mong manh dễ bị thao túng và vặn xoắn thế nào khi niềm tin bị bẻ gãy. Anh em sẽ thấy cái ranh giới giữa thiện và ác, giữa tỉnh táo và điên loạn thực sự rất mong manh. Hơn thế nữa, mỗi nhân vật trong Monster đều được xây dựng có chiều sâu, không có ai là kiểu phụ họa để làm nền cho men. Từ Tenma, bác sĩ tốt bụng, người từng cứu Johann, và rồi cả hành trình sau này chính là chuỗi trả giá cho lòng tốt của mình. Hay Grimmer, một nhân vật phụ nhưng có chiều sâu tâm lý cực mạnh, với quá khứ bi kịch, nụ cười gượng gạo che giấu nỗi đau. Nina, em gái sinh đôi của Johann, người mang trên mình trọng trách nặng nề nhất, dằn vặt giữa tình thân và sự thật. Lange, cảnh sát điều tra, ban đầu như một cỗ máy lý trí, càng về sau càng bị cuốn vào vòng xoáy cảm xúc và ám ảnh với Johann. Mỗi nhân vật đều góp thêm một mảnh ghép cho bức tranh toàn cảnh về con người, về sự tha hóa và bản năng sinh tồn. Xem tới cuối, anh em sẽ hiểu vì sao cộng đồng fan anime lẫn giới phê bình đều xem Monster là kiệt tác. Monster không có kiểu tweet "Ồ bất ngờ chưa, nhân vật này thật ra là ABCXYZ". Tweet của Monster là kiểu xoáy sâu vào bản chất con người, khiến mỗi khi nghĩ mình đã hiểu thì y như rằng bị bẻ ngoặt lúc nào không hay. Mỗi lần câu chuyện hé lộ thêm chút quá khứ, động cơ hay những góc khuất quanh Johann, ta sẽ tự hỏi, ủa, vậy ai mới thực sự là Monster trong cái thế giới này vậy? Càng đào sâu vào những gì bị che giấu, càng thấy quái vật không chỉ nằm ở Johann, mà đôi khi nằm ở trong cách con người đối mặt với nỗi sợ, với quyền lực, với sự tha hóa. Cứ tưởng hiểu được Johann rồi á? Cứ nghĩ nắm được toàn bộ câu chuyện rồi á? Không đâu. Monster có cái kiểu nhẹ nhàng xé toạc cái khung nhận thức ta dựng lên từng chút một. Mà cái đáng sợ nhất là Johann không có câu trả lời rõ ràng cho tại sao. Bản thân mỗi người sẽ phải tự mình đối mặt với câu hỏi: một con người có thể trở thành quái vật từ khi nào và ai mới là kẻ tạo ra nó? Nếu sau khi nghe review qua mà ưng cái bụng thì anh em ngại gì không cày ngay và luôn cho nóng nhỉ? Nhưng nhớ lời tôi, pha sẵn Panadol đi, vì xem xong bộ này đầu anh em nó sẽ hơi nặng nặng đó, không đùa đâu. Một bộ để đổi gió cho anh em tiếp chính là Steins Gate. Với chủ đề du hành thời gian thì khỏi cần nói.
nghe cái là biết kiểu gì cũng hack não. Mà riêng bộ này thì hack phải gọi là siêu cấp vũ trụ. Nghe đồn xem chục lần chưa chắc đã thông hết. Chưa kể bộ này còn quăng vô một đống học thuyết thời gian, thế giới song song, hiệu ứng cánh bướm. Nói chung là làm não bộ xoắn lại như mì ý. Nên anh em nào xác định cày thì chuẩn bị tinh thần trước. Đầu tư vậy mà không hay thì mới lạ. Còn nếu ai kiểu ngán khoa học thì yên tâm, chỉ cần tập trung vô hành trình men nỗ lực giải cứu hai người bạn của mình là đủ cái mắt rồi. Sơ qua về nội dung cho anh em, câu chuyện mở đầu một cách vô thưởng vô phạt với một nhóm bạn trẻ, trong đó có Okabe Rintaro, một ông men Chunibyo chính hiệu tự xưng là nhà khoa học điên Hooin Kyoma. Anh ta luôn nói mình phải chiến đấu ngày đêm chống lại tổ chức kiểm soát thế giới từ trong bóng tối, nhưng thực chất chỉ tồn tại trong trí tưởng tượng mà thôi. Anh thành lập phòng thí nghiệm tiện ích tương lai với cô bạn Mayuri và anh bạn kỹ sư Daru. Cả nhóm cắm chốt trong một căn phòng bé tí tẹo và chế cái lò vi sóng gửi tin nhắn về quá khứ. Anh em không nghe nhầm đâu. Nghe khởi đầu thì có vẻ kiểu tấu hài vui vui, cứ đúng kiểu mấy đứa quậy phá nghịch ngợm. Nhưng từ lúc Okabe vô tình chứng kiến cái chết của Kurisu Makise, một nữ thiên tài khoa học, và nhận ra mình có thể nhảy sang thế giới khác chỉ cần một lần nhấn gửi email, mọi thứ mới thực sự trượt vào một cuộc chơi tăm tối nghiệt ngã. Điểm hay nhất của Steins Gate không phải ở việc có du hành thời gian, mà là cách nó xử lý du hành thời gian cực kỳ logic và có cảm xúc. Không kiểu men mạnh thì bẻ timeline như bẻ tre, không kiểu sửa cái là happy ending. Ngược lại, Steins Gate cho thấy du hành thời gian là con dao hai lưỡi. Mỗi lần sửa timeline, một thứ khác sẽ phải đánh đổi, và vòng lặp đó khiến Okabe ngày càng bị đè nặng bởi mặc cảm, ám ảnh và sự bất lực. Ta sẽ thấy một men từ chỗ cả giỡn suốt ngày, qua từng lần thất bại, từng lần chứng kiến người thân của mình chết đi sống lại trong tuyệt vọng, dần dần trưởng thành và dằn vặt, đến mức khán giả cũng đau theo từng bước chân của ổng. Đây là điều mà rất nhiều bộ sci-fi khác thường bỏ qua, nhưng Steins Gate thì đặt con người lên trên khoa học, khiến trải nghiệm xem vừa căng não, vừa cay mắt. Biết là yếu tố cảm xúc giúp bộ anime dễ chạm tới khán giả đại chúng, nhưng không thể bỏ qua sự thật rằng chủ đề du hành thời gian trong Steins Gate được xây dựng cực kỳ chỉn chu và xịn sò, xử lý triệt để tới từng kẽ tóc. Nhất là trong bối cảnh anime ra vào năm 2011, khi đề tài du hành không thời gian đã không còn mới mẻ, thậm chí có phần bị xài tới mòn mặt trên cả phim lẫn anime. Vậy mà Steins Gate vẫn khiến người xem phải nín thở theo từng vòng lặp, trải nghiệm câu chuyện một cách hồi hộp và đầy cảm xúc. Đó đích thị là đẳng cấp. Để làm được điều đó, bộ anime này không chỉ dựa vào plot twist hack não, mà quan trọng hơn là đã xây dựng được một hệ thống timeline và lý thuyết thời gian cực kỳ mạch lạc và có chiều sâu. Mỗi quyết định của nhân vật đều để lại dấu vết rõ ràng trên dòng chảy thời gian, và từng cái giá mà họ phải trả khiến khán giả cũng cảm nhận được sức nặng của việc thay đổi quá khứ. Dù tôi có cảnh báo trước là các học thuyết mà Steins Gate đem vào không phải dạng dễ nuốt, nhưng bộ phim vẫn cực kỳ khéo léo khi lồng ghép chúng vào nhịp diễn biến. Anh em sẽ không phải ngồi nghe giảng mấy bài triết học hay vật lý khô khan, mà sẽ hiểu dần qua trải nghiệm của nhân vật, qua những tình huống cực kỳ kịch tính và cảm động. Và chính vì vậy mà Steins Gate không chỉ là một trong những bộ anime về du hành thời gian hay nhất, mà còn là một trong những bộ anime hiếm hoi kết hợp được cả yếu tố khoa học lẫn cảm xúc một cách mượt mà, đủ để khiến cả fan sci-fi hardcore lẫn người xem casual đều phải gật gù khen ngợi. Nếu anh em quan tâm thì bộ anime này có tận 5 phần xem với timeline tương đối khoai, mà tôi sẽ để ảnh ở dưới đây. Nhìn cũng cuốn không kém dòng thời gian của nhà M hay nhà D đúng không? Vậy thì ngại gì mà không cho bản thân một chuyến tàu du hành thời gian đầy cảm xúc hè này. Nếu bộ đầu 2 anh em đã thấy hack não thì mời vô hàng nặng đồ hơn nữa. Serial Experiments Lain, một bộ mà chỉ riêng cái tên thôi cũng đã khiến cộng đồng otaku phải tốn không biết bao nhiêu giấy mực hay thời gian gõ phím để phân tích, giải thích và tranh cãi cho tới tận bây giờ. Nhưng quan trọng nhất, dù cực kỳ khó hiểu, Serial Experiments Lain vẫn là một trong những anime được giới phê bình và fan hardcore công nhận là đỉnh cao của anime thể loại psychological cyberpunk. Vậy Serial Experiments Lain hay cỡ nào? Ngay từ đầu, Lain đã ném thẳng người xem vào một thế giới đầy rối rắm giữa thực và ảo. Nhân vật chính là Lain Iwakura, một cô bé bình thường sống trong gia đình có phần không mấy hạnh phúc, bắt đầu nhận được những tin nhắn kỳ lạ từ một bạn học đã tự sát không lâu trước đó. Những tin nhắn dẫn dắt cô dấn sâu vào The Wired, một phiên bản siêu sớm của mạng Internet hiện đại mà chúng ta vẫn thường biết. Từ đó, Lain phát hiện ra những ranh giới giữa thực tại và không gian ảo đang dần bị xóa mờ, và bản thân cô có một vai trò to lớn trong sự thay đổi đó. Chủ đề mà Serial Experiments Lain khai thác thì phải nói là thuộc hàng cực phẩm. Đầu tiên là bản chất của bản ngã và ý thức. Lain đặt ra một loạt câu hỏi mà tới giờ vẫn khiến người ta phải suy nghĩ mãi. Tôi là ai?
tôi là gì khi hiện diện trên mạng? Khi tôi không tồn tại trong không gian ảo, tôi có còn là chính tôi không? Khi thế giới thực và thế giới số dần hòa vào nhau, danh tính và bản ngã của con người trở nên mong manh và dễ bị bóp méo hơn bao giờ hết. Đây không chỉ là câu chuyện của riêng Lein trong phim, mà cũng là vấn đề cực kỳ thời sự với chúng ta bây giờ, khi mà mỗi người đều có một phiên bản khác của mình trên mạng xã hội. Tiếp theo là ảnh hưởng của công nghệ tới con người. Lein cho thấy rất rõ, Internet có thể kết nối con người lại với nhau, giúp thông tin lưu thông với tốc độ ánh sáng, nhưng nó cũng có thể phá vỡ hoàn toàn những mối liên kết thực sự giữa người với người. Khi ta càng kết nối online, ta lại càng có nguy cơ xa cách hơn với thế giới thực, càng dễ rơi vào trạng thái ảo tưởng về sự gần gũi. Và có lẽ chủ đề thấm thía nhất mà Lein mang lại chính là sự đơn độc trong thế giới hiện đại. Nhân vật Lein dù được kết nối toàn cầu, dù trở thành một thực thể gần như omnipresent trong The Wire, lại ngày càng cô đơn và lạc lõng hơn bao giờ hết. Càng hiểu rõ thế giới số, càng thấm thía cái giá phải trả khi bước quá sâu vào nó. Đó chính là cái khiến Lein đọng lại mãi trong tâm trí người xem. Không chỉ là một bộ anime về công nghệ, mà là một lời nhắc nhở đầy ám ảnh về mặt tối của kết nối số và nỗi cô đơn của con người trong kỷ nguyên kỹ thuật số. Về mặt cốt truyện và cách xử lý, Serial Experiments Lain chính là minh chứng rằng Cyberpunk không nhất thiết phải đi theo công thức bắn nhau hack máy đèn neon chớp tắt như nhiều bộ từng làm. Thay vì bám vào những yếu tố hành động hay kỹ thuật hào nhoáng, Lain chọn cách xây dựng một trải nghiệm kể chuyện đầy thách thức với một mạch truyện phi tuyến tính. Người xem sẽ không được dắt tay đi từng bước một, mà phải tự mình chấp nối các mảnh ghép rời rạc, từ những đoạn hội thoại rời rạc, những cảnh cắt dựng đầy ẩn ý, cho tới những khung hình tưởng như vô nghĩa nhưng lại chứa đầy thông tin chìm. Cái hay là chính sự gián đoạn và mơ hồ trong cách kể chuyện lại khiến Lein trở nên đúng chất một hành trình khám phá bản ngã trong thế giới thông tin, khi mà không có gì chắc chắn, không có câu trả lời rõ ràng và mọi thứ đều có thể bị bóp méo qua từng lớp kết nối. Ngoài ra, visual và âm thanh của Lein cũng được xử lý cực kỳ có chú ý. Những khung hình ám sắc lạnh, đôi khi tĩnh lặng đến nghẹt thở, xen kẽ với những cảnh nhiễu tín hiệu, glitch, khiến người xem liên tục có cảm giác bất an, mất phương hướng. Âm thanh thì gần như trở thành một công cụ kể chuyện riêng biệt. Từ những khoảng lặng khó chịu, những tiếng điện tử lặp lại, cho tới những âm thanh nền tạo cảm giác như thể mình đang bị mắc kẹt trong một mạng lưới vô hình. Trên cách xử lý visual, âm thanh, storytelling này đã giúp Lein đứng riêng một chỗ trong làng anime Cyberpunk. Không cần hành động bạo lực, cũng không cần công nghệ phô trương, mà chỉ cần một trải nghiệm tâm lý sâu sắc và đầy ám ảnh, khiến người xem không thể rời mắt khỏi The Wire. Và cuối cùng, tôi phải chia sẻ với anh em sự ấn tượng của bản thân với nhân vật chính, Lein. Cô không phải kiểu nữ chính mạnh mẽ, cool ngầu cầm súng cứu thế giới. Cô không phải dạng em gái moe dễ thường hút fan, mà ngược lại là một người hoàn toàn bình thường, có phần rụt rè, ít nói, sống thu mình trong một gia đình lạnh nhạt. Chính sự bình thường đó lại là thứ khiến hành trình của Lein trở nên vừa gần gũi, vừa ám ảnh. Khi The Wire bắt đầu lôi kéo Lein vào sâu hơn, khi những thế lực ngầm trong không gian số từng bước thao túng và bẻ cong nhận thức của cô, nhân vật này dần trở thành biểu tượng cho sự mất kiểm soát trong kỷ nguyên thông tin. Cô không còn phân biệt được mình là ai, đâu là thực, đâu là ảo. Và từng bước một, ta sẽ thấy sự tan chảy của một cái tôi mong manh trước một thế giới không còn chỗ cho sự ngây thơ. Điều khiến quá trình xây dựng nhân vật Lein được đánh giá là một trong những quá trình xuất sắc nhất của anime psychological chính là ở chỗ ta sẽ đồng hành cùng cô từ trạng thái bé này hiền hiền dễ thương, rồi đến lúc hoang mang cực độ khi thấy cô ngày càng lún sâu vào vòng xoáy không lối thoát. Và cuối cùng là đồng cảm sâu sắc với nỗi cô đơn, sự bất lực và áp lực mà cô phải chịu đựng. Không nhiều anime dám để một nhân vật chính trở nên yếu đuối, vỡ vụn mà không cố cứu vớt bằng một khoảnh khắc cool ngầu. Lein chọn cách phơi bày sự trần trụi của tâm lý con người, và chính vì thế mà hành trình của cô bé này càng trở nên ám ảnh, khó quên trong lòng người xem. Tôi thừa nhận luôn, Serial Experiments Lain không phải là một bộ anime dành cho tất cả mọi người. Nó khó hiểu thật, nặng đầu thật, và sẽ có lúc ta phải tự hỏi, ủa, tôi đang xem cái quái gì vậy? Nhưng nếu anh em muốn trải nghiệm một bộ anime dám đặt ra những câu hỏi về chính bản thân mình, về sự tồn tại của con người trong thời đại số, về cái cách mà chúng ta đang sống trong một thế giới kết nối mà lại càng cô đơn hơn, thì Lain là cái tên không thể bỏ qua. Khi mà đã vào guồng, tôi đảm bảo đây sẽ là một trong những trải nghiệm anime khai thông não nhất mà anh em từng có. Mà tiện tiết lộ thêm, OST chính của bộ này là Duvet của Boa, một bài siêu hay, từng hot dần dần một thời trên top top. Có khi anh em đã nghe đâu đó rồi, giờ coi phim có khi lại càng ám ảnh. Robot, người ngoài hành tinh, tổ chức thối nát.
Nghe combo này là anh em nghĩ ngay tới phim hành động cháy nổ, robot đánh nhau banh trời đúng không? Nhưng khoan, Neon Genesis và Evangelion sẽ cho anh em một cú bẻ lái đau đầu level max. Đúng là có robot khổng lồ, Eva Units. Đúng là có Angel, những sinh vật ngoài hành tinh bí ẩn cực mạnh. Và vâng, cũng không thiếu mấy tổ chức thối nát với mưu đồ xấu xa như Nerve, Sele, muốn điều khiển số phận cả thế giới. Nhưng tất cả những thứ đó chỉ là bề nổi. Thứ mà Evangelion muốn kể thực sự là câu chuyện về con người, về nỗi cô đơn, về sự bất lực và nỗi sợ bị chối bỏ. Nếu anh em mà lựa xem vì mong coi robot chiến đấu thì sẽ được tặng kèm combo hành trình lột trần tâm lý con người, nơi mà những con robot khổng lồ chỉ là phương tiện để phản chiếu những vết thương tâm hồn. Quá hời khi xem 1 mà được tận 2. Vậy cùng tôi review qua khi anh em còn hứng thú nào. Ngay từ những tập đầu tiên, ta sẽ nhận ra Shinji Ikari không phải kiểu nam chính ngầu lòi, cầm tay lái hạ kẻ thù như trong các bộ mecha thông thường. Cậu chỉ là một cậu bé 14 tuổi, nhút nhát, yếu đuối, mang trong mình một tâm hồn đầy những vết nứt từ quá khứ và mắc kẹt giữa vòng xoáy kỳ vọng của người lớn mà cậu không hề mong muốn. Không phải vì cậu giỏi, không phải vì cậu dũng cảm, càng không phải vì cậu có thiên phú nào đó, mà chỉ đơn giản là vì cha cậu, Gendo Ikari, đã buộc cậu phải bước vào buồng lái Eva. Cậu bị ném vào ghế điều khiển của một cỗ máy chiến đấu khổng lồ, đối đầu với những sinh vật ngoài hành tinh khủng khiếp gọi là Angel, trong khi chính bản thân còn chưa biết mình là ai, chưa hiểu tại sao mình lại ở đó. Và đây mới là chỗ Evangelion làm quá xuất sắc. Mỗi tập phim giống như một lớp mặt nạ tâm lý bị bóc đi từng chút một. Ta sẽ thấy Shinji và cả những nhân vật xung quanh cậu dần bộc lộ những mặt tối nhất của con người. Từ nỗi bất an, cảm giác mình không đủ tốt, không xứng đáng được yêu thương, đến nỗi sợ hiện hữu, khi mỗi ngày trôi qua đều là một cuộc chiến cả về thể xác lẫn tinh thần. Đặc biệt là khát vọng được công nhận và yêu thương, thứ mà Shinji theo đuổi nhưng chưa bao giờ thực sự có được. Cái đau nhất là khi ta nhận ra cậu bé này không chiến đấu vì muốn cứu thế giới, mà chỉ vì muốn ai đó, đặc biệt là cha mình, công nhận sự tồn tại của mình. Và đó cũng là lý do Evangelion không phải câu chuyện về thắng hay thua. Những trận chiến với Angel chỉ là cái nền để kể một câu chuyện về hành trình đối diện với chính nỗi sợ sâu thẳm trong bản thân, thứ mà rất ít anime dám khai thác một cách triệt để và trần trụi như vậy. Còn về nhân vật, Neon Genesis Evangelion có lẽ là một bộ anime hiếm hoi, dám đặt một nhân vật chính anti-mainstream đến vậy, ngay giữa trung tâm câu chuyện. Shinji Ikari không phải là người hùng, chẳng phải thiên tài, cũng không phải cậu bé được chọn kiểu khuôn mẫu. Cậu chỉ là một đứa trẻ lạc lối giữa thế giới của người lớn, bị đẩy vào một cuộc chiến mà chính bản thân còn chưa hiểu mình đang chiến đấu vì điều gì. Điều khiến Shinji trở nên đặc biệt và cũng khiến nhiều người xem vừa thương vừa khó chịu là ở chỗ phim không hề búp cậu thành anh hùng, không ban cho cậu khoảnh khắc ngầu lòi, bẻ lái tất cả bằng ý chí mạnh mẽ. Thay vào đó, ta chứng kiến một cậu bé liên tục trôi trong vòng xoáy của sợ hãi, sự chối bỏ và tuyệt vọng. Có lúc muốn buông xuôi tất cả, nhưng rồi lại vì những lý do rất con người mà tiếp tục gắng gượng bước tới. Và chính sự thật ấy khiến nhân vật Shinji chạm vào nỗi đau mà bất kỳ ai từng trải qua cảm giác cô đơn hay bị kỳ vọng quá mức đều có thể đồng cảm. Dù cái giá cho sự lột trần tàn nhẫn ấy là Shinji cũng trở thành một trong những main bị anti nhiều nhất nhì thời đại, nhưng đồng thời cũng là một trong những nhân vật được phân tích, mổ xẻ sâu nhất trong anime cho tới tận ngày nay. Dàn nhân vật phụ cũng là một điểm cộng cực lớn của Evangelion. Rei Ayanami với vẻ ngoài lạnh lùng như không cảm xúc lại là một cá thể vật lộn với câu hỏi tôi là ai ở tầng sâu nhất. Một con người bị điều khiển, không rõ bản thân có quyền tự do hay không. Asuka Langley bề ngoài thì mạnh mẽ, kiêu ngạo, nhưng bên trong lại là một cô gái đầy mặc cảm, luôn phải chứng minh mình giỏi hơn để che giấu nỗi sợ bị bỏ rơi. Những phân đoạn khai thác tâm lý Asuka sau này phải nói là rất tàn nhẫn nhưng cũng cực kỳ xuất sắc. Misato Katsuragi, người tưởng như người lớn, mạnh mẽ nhất nhóm, cũng mang trong mình quá khứ đầy ám ảnh, khiến cô lúc nào cũng sống trong trạng thái tự giằng xé giữa trách nhiệm và khát vọng cá nhân. Điểm chung giữa tất cả những nhân vật này là họ không hoàn hảo, gần như mọi nhân vật đều có một background để kể, và qua đó phản ánh những vết thương tâm lý sâu hoắm, luôn âm ỉ chi phối mọi hành động, quyết định và mối quan hệ của họ. Họ là những con người đầy khiếm khuyết, đang cố gắng chấp vá bản thân trong một thế giới đổ nát, và chính vì thế mà họ trở nên thật, gần gũi, đồng cảm được. Ta không chỉ xem họ chiến đấu, ta xem họ vật lộn với chính bản thân mình, một cuộc chiến khó khăn và lâu dài. Điểm tiếp theo khiến Evangelion được ca ngợi là ở sự can đảm khi dám đi thẳng vào những chủ đề nặng đô mà rất ít anime thời đó dám đụng tới. Trầm cảm, lo âu, rối loạn bản ngã, nỗi sợ bị bỏ rơi, cảm giác mình không xứng đáng được tồn tại. Những cảm xúc đó không phải để làm màu hay cố tạo sự khác biệt, mà được khắc họa một cách rất thật, rất con người.
Sự chân thật ấy có lẽ xuất phát một phần từ chính bản thân tác giả, ông Hideaki Anno, người cũng đã trải qua căn bệnh trầm cảm khủng khiếp. Ông đã thành công diễn tả sự vật lộn của từng nhân vật với cảm xúc ấy mỗi ngày, mà không hề để cho nó được giải quyết êm đẹp chỉ trong vài tập phim. Càng phải xem về cuối, ta sẽ càng nhận ra đây không chỉ là câu chuyện cá nhân của Shinji hay bất kỳ ai, mà là một bài học rộng hơn về sự hòa hợp giữa con người với chính bản thân mình, với người khác và với thế giới. Xem Evangelion như một chuyến tàu lượn siêu tốc, khi mà ta sẽ được chuyển từ cảm xúc này sang cảm xúc khác, từ cảm giác choáng ngợp với những trận chiến sang nỗi đau nhói với nỗi cô đơn của từng nhân vật, rồi đến suy tư về bản chất con người và sự tồn tại. Chính điều đó đã khiến Evangelion trở thành một cột mốc mà gần như mọi anime sau này đều phải chịu ảnh hưởng ít nhiều. Nhắc tới Evangelion thì làm sao tôi có thể quên được quả ending gốc TV 1995 siêu khủng khiếp của nó. Một trong những cái kết gây tranh cãi bậc nhất trong lịch sử anime, thậm chí còn khiến fan thời đó nổ forum, gửi thư khiếu nại về studio và đến giờ vẫn còn vô số bài phân tích không hồi kết. Điều khiến ending này không vừa miệng khán giả casual là bởi nó không phải là một cái kết theo kiểu đóng nắp hộp trò gọn. Thay vào đó, Evangelion kết thúc bằng một hành trình nội tâm cực kỳ trừu tượng, khi mà toàn bộ thế giới gần như giải thể và chuyển sang một trạng thái ý thức tập thể, để mỗi nhân vật phải tự đối mặt với bản ngã của chính mình. Trong những phút cuối cùng đó, phim bóc trần trụi những lớp phòng vệ tâm lý của Shinji và các nhân vật khác để đặt ra câu hỏi cuối cùng: tôi có thể chấp nhận chính mình không? Tôi có thể chấp nhận sự tồn tại của người khác không? Một đoạn ending không dễ hiểu, cũng không dễ nuốt, nhưng cực kỳ nhất quán với toàn bộ thông điệp mà bộ phim này đã xây dựng từ đầu. Và chính vì dám làm một ending như vậy, đi ngược với mong đợi của số đông, dám đặt yếu tố nghệ thuật lên trên sự chiều lòng khán giả, mà Evangelion được tôn trọng như một tác phẩm nghệ thuật thực thụ, chứ không chỉ là phim hoạt hình giải trí. Nó đã chứng minh rằng anime cũng có thể là phương tiện để kể những câu chuyện sâu sắc về bản chất con người, chứ không chỉ là sân chơi cho những màn hành động mãn nhãn. Neon Genesis Evangelion là một bản giao hưởng về nỗi cô đơn tột cùng của con người, và tôi phải thật lòng khuyên anh em nào có ý định cày thì nên chắc chắn bản thân vững vàng tâm lý trước đã. Đang yêu đời mà xem xong có khi đắp chăn nằm suy ngẫm về cuộc đời. Đang chán đời mà xem, khả năng cao là xong phim anh em sẽ không ngóc đầu dậy nổi luôn đấy chứ. Bản thân tôi lần đầu xem Evangelion lúc tinh thần đang phơi phới yêu đời, nghĩ bụng thôi cày mecha giải trí nhẹ nhàng cái. Ai ngờ xem tới cái ending bản TV năm 1995 thì đúng kiểu hú hồn chí mén, hận đời không kịp. Một cái kết ám ảnh tới mức bật máy sang xem Doraemon cũng không cứu nổi mút. Dù sau này có được healing phần nào nhờ mấy bản review, nhưng phải thừa nhận, cái kết đó vẫn là một trong những khoảnh khắc absolutely cinema nhất mà tôi từng xem trong anime. Nếu sau này có dịp học tâm lý học, chắc chắn tôi sẽ ngồi cày lại bộ này thêm lần nữa. Vì mỗi lần xem chắc chắn sẽ còn mở thêm được vài tầng ý nghĩa mới mà lần đầu không kham nổi. Tiếp theo, tôi xin giới thiệu với anh em một con hàng siêu phẩm. Và nếu chưa từng xem thì tôi khuyên anh em nên để dành một buổi tối thật nghiêm túc mà cày trọn. Đó chính là Akira, một bộ movie ra mắt từ tận năm 1988, nhưng tới tận bây giờ vẫn được coi là tượng đài của ngành anime. Không chỉ vì visual đỉnh cao, mà vì tầm ảnh hưởng mà nó để lại trên toàn thế giới. Với một và chỉ một lần ra mắt, Akira đã mở ra cả một kỷ nguyên mới cho anime và giúp anime lần đầu tiên được nhìn nhận nghiêm túc như một nền nghệ thuật có giá trị toàn cầu. Nhưng đừng nghĩ là phim cũ thì dễ cày nha. Akira vẫn là một cú đấm rất nặng vào nhận thức của người xem. Một bộ mà tôi càng xem càng thấy ngợp, và xem xong thì đầu còn quay mòng mòng một lúc dài. Vậy Akira hay ở đâu? Hãy cùng tôi phân tích. Bối cảnh movie được diễn ra ở Neo Tokyo năm 2019, một thành phố hậu tận thế, ngập trong bạo lực, chính trị mục giữa và các băng đảng hoành hành vô tội vạ. Một ngày nọ, Tetsuo, một thành viên băng đảng, bất ngờ phát triển sức mạnh siêu nhiên sau một tai nạn, kéo theo chuỗi sự kiện đẩy cả thành phố vào hỗn loạn leo thang. Nghe quá tưởng là superpower, nhưng thực chất Akira là một bộ phim phản ánh cực kỳ sâu sắc, nhiều giá trị to lớn, về sự suy đồi của xã hội khi con người mất kiểm soát sức mạnh, về lòng tham và sợ hãi của chính phủ, về cách những cá nhân bị biến thành công cụ của các thế lực chính trị. Và quan trọng nhất, về sự mong manh của nhân tính khi đối diện với quyền lực vượt ngoài tầm kiểm soát. Điểm khiến Akira được đánh giá là vượt khỏi khuôn khổ của một bộ anime chính là vì đây là một tác phẩm được tạo nên hoàn toàn bằng mồ hôi, công sức và đam mê thuần khiết của những người nghệ sĩ. Hãy nhớ, thời điểm năm 1988, khi công nghệ còn cực kỳ hạn chế, không có CGI hỗ trợ, không có phần mềm render hiện đại, vậy mà họ đã tạo ra được một kiệt tác xuyên thời gian. Hơn 160.000 frame animation được vẽ tay hoàn toàn.
kỹ thuật ánh sáng, chuyển động, hiệu ứng đặc biệt được xử lý bằng những thủ pháp thủ công, phức tạp đến mức cả animator hiện đại vẫn phải kính nể. Và khi Akira được chiếu lần đầu tiên, visual của nó đã khiến cả thế giới sửng sốt, vì đơn giản là chưa từng có một bộ phim hoạt hình nào đạt đến trình độ đó. Akira nói không ngoa, chính là bộ phim đầu tiên khiến anime được thế giới nhìn nhận như một hình thức nghệ thuật nghiêm túc, chứ không còn bị xem là phim hoạt hình trẻ con đến từ Nhật Bản. Sau Akira, anime bùng nổ mạnh mẽ ở châu Âu và Mỹ. Những nhà làm phim tầm cỡ như James Cameron, anh em nhà Wachowski, Guillermo del Toro đều thẳng thắn thừa nhận rằng họ chịu ảnh hưởng rất lớn từ Akira. Và thậm chí ngay trong chính ngành anime Nhật, không ít đạo diễn hiện tại đã chia sẻ rằng chính Akira là bộ phim khiến họ quyết định chọn theo con đường làm anime. Nói cách khác, Akira không chỉ là một bộ phim mà là một tác phẩm đã mở ra cả một thời kỳ mới cho ngành anime và cho cả cách thế giới nhìn nhận về giá trị nghệ thuật của anime. Không cần series dài tập, không cần thương hiệu kéo dài hàng chục năm, chỉ với một movie, Akira đã chạm tới đỉnh cao mà đến giờ vẫn chưa ai thay thế được. Một cột mốc, một tượng đài, một cái tên không thể thiếu trong watchlist của bất cứ ai yêu thích anime. Nghe nói anime về chiến binh Viking là tôi tưởng đầu chuẩn bị coi căng cơ tay vùng dìu lia lịa, máu me tung tóe, chém nhau cho sướng. Ai dè vừa cày Vinland Saga mới biết, phía sau cái vỏ action ngầu lòi đó là một câu chuyện cực sâu, cực nặng về con người và sự trưởng thành mà càng xem càng thấm. Đó chính xác là cảm giác tôi có khi lần đầu cày bộ này. Và cũng vì lý do đó mà Vinland Saga được đánh giá là một trong những anime lịch sử hay nhất, giàu giá trị nhất trong nhiều năm trở lại đây. Không phải vì nó có những pha chiến đấu mãn nhãn, mà vì nó có câu chuyện khiến người xem phải lặng người suy nghĩ. Vậy Vinland Saga hay ở đâu? Đừng để mấy tập đầu Viking phóng giáo chém mác, đánh lửa anh em. Bản chất của câu chuyện này không nằm ở chiến trường, mà nằm ở hành trình biến đổi tâm hồn của con người giữa vòng xoáy bạo lực. Vinland Saga là câu chuyện về một đứa trẻ bị cuộc đời xô đẩy, từ chỗ chỉ biết sống vì thù hận, dần học cách đối diện với chính mình, học cách hiểu giá trị của sự sống và cái giá của bạo lực. Điểm nổi bật ở đây là sự trưởng thành của Thorfinn không đến từ những chiến thắng trên chiến trường, mà đến từ những lần thất bại mất mát, và từ khoảnh khắc cậu buộc phải nhìn thẳng vào bản thân. Đó chính là lý do càng xem, ta sẽ càng bị cuốn vào chất nhân sinh nặng như chì của Vinland Saga, chứ không phải vì cảnh đánh nhau càng ngày càng to như nhiều người lầm tưởng ban đầu. Ở trung tâm là Thorfinn Karlsefni, một cậu bé mang trong mình nỗi hận thù khắc cốt ghi tâm. Từ khi chứng kiến cha mình Thor, một chiến binh huyền thoại bị sát hại ngay trước mắt, Thorfinn đã nuôi dưỡng ngọn lửa trả thù từ khi còn là một đứa trẻ non nớt. Lớn lên giữa một băng lính đánh thuê, có quyết tâm rèn luyện kỹ năng chiến đấu để đủ mạnh giết được Askeladd trong một trận đấu công bằng, kẻ cậu căm ghét nhất. Nhưng hành trình của Thorfinn không phải là một con đường lên level đơn thuần. Anh em sẽ không thấy cậu ta chiến thắng hết boss này tới boss khác rồi leo rank lên ngôi bá chủ. Ngược lại, càng đi sâu vào hành trình ấy, Thorfinn càng nhận ra trả thù không đem lại tự do, cũng chẳng thể khỏa lấp nỗi trống rỗng trong tâm hồn. Đỉnh điểm là khi Askeladd chết, không phải bởi tay cậu. Thorfinn rơi vào trạng thái hoàn toàn mất phương hướng, vì mục tiêu duy nhất từng níu giữ cuộc đời cậu bỗng nhiên biến mất. Từ đó Vinland Saga mở ra một trong những arc gột rửa tâm hồn hay nhất của anime hiện đại. Một Thorfinn không còn biết mình là ai, không còn lý do để sống, buộc phải tái xây dựng nhân cách từ con số 0. Những năm tháng làm nô lệ ở trang trại Kế Tiêu, những đêm dài dằn vặt với giấc mơ tội lỗi về những người mình từng giết, những lần đối diện với chính bản thân trong những khoảnh khắc bình yên. Chính những trải nghiệm ấy mới thực sự khiến Thorfinn chuyển hóa từ một cậu bé bị ám ảnh bởi hận thù thành một con người khao khát tìm kiếm con đường hòa bình và tự do đích thực. Đây rõ ràng không phải là kiểu arc lên sức mạnh quen thuộc, mà mang nặng sự phát triển nội tâm của một con người từng sống vì giết chóc, nay lựa chọn đứng lên để không giết ai nữa. Một lựa chọn cực kỳ khó khăn trong thế giới nơi bạo lực là thứ duy nhất được công nhận. Câu chuyện nặng đô thì không thể thiếu dàn cast chất lượng rồi. Dàn nhân vật xây dựng tỉ mỉ, chi tiết không thừa thiếu miếng nào. Askeladd, một trong những nhân vật phản anh hùng hay nhất tôi từng xem, hội tụ đủ mưu mô, tham vọng, lòng tự tôn và cả nỗi bi thương cá nhân. Đây là kiểu nhân vật mà anh em sẽ vừa ghét vừa phục. Thor, cha của Thorfinn, là biểu tượng của tư tưởng phản bạo lực giữa một thế giới bạo lực tột cùng, để lại cú chấn động tâm lý đời đầu cho Thorfinn và cho cả người xem. Hay Canute, từ một hoàng tử yếu đuối mềm yếu, dần dần lột xác thành một kẻ lãnh đạo đầy quyền lực và toán tính. Quá trình chuyển hóa của Canute cũng là một cú tweet ấn tượng. Ẩn sau những trận chiến Viking khốc liệt là một chuỗi câu hỏi triết lý cực nặng đô mà bất kỳ ai xem cũng đều phải ngồi ngẫm lại. Con người có thể nào thoát khỏi vòng lặp của bạo lực và trả thù không? Lý tưởng nào mới thực sự đáng để theo đuổi giữa một thế giới bị chi phối bởi sức mạnh và lòng hận thù?
chúng ta thực sự muốn tìm kiếm điều gì trong cuộc đời. Chính vì Thorfinn từng là một đứa trẻ chìm trong bạo lực và hận thù, hành trình của cậu trở thành tấm gương phản chiếu rõ nhất cho vòng lặp bi kịch ấy. Và nếu anh em đang tìm một bộ anime giữa biển action mà sau mỗi tập không chỉ nhớ về cảnh va nhau bùng nổ, mà còn được ngồi suy ngẫm về những câu hỏi nhân sinh, thì Vinland Saga chắc chắn là một cái tên không thể nhắm mắt làm ngơ. Nghe qua tưởng anime phép thuật giả kim, chắc lại kiểu mấy anh em biến ra vàng, luyện phép đi phiêu lưu đánh boss cho vui. Ai dè Fullmetal Alchemist Brotherhood lại là một trong những bộ anime drama có chiều sâu cảm xúc nhất tôi từng xem. Một bộ mà coi xong anh em sẽ phải ngồi nghĩ rất lâu về cái giá của ước mơ, cái giá của tham vọng và cả cái giá của tình thương. Bộ anime khiến tôi cứ phải đau đầu về nhiều câu hỏi. Con người có nên chạm tay vào những điều cấm kỵ, đánh đổi bao nhiêu là đủ, và đâu mới là thứ thực sự đáng giữ lại trong cuộc đời mình? Vậy rốt cuộc, Fullmetal Alchemist Brotherhood hay ở đâu mà khiến nhà nhà khen ngợi như vậy? Về bề mặt, đây là câu chuyện của hai anh em Edward và Alphonse Elric, những nhà giả kim trẻ tuổi trên hành trình tìm cách chuộc lại sai lầm kinh hoàng thời thơ ấu của mình. Chỉ vì muốn hồi sinh mẹ, hai anh em đã phạm phải điều cấm kỵ lớn nhất của giả kim thuật, dẫn đến việc Alphonse mất toàn bộ cơ thể, Edward mất một cánh tay và một chân. Và từ đó, họ bước vào hành trình tìm kiếm hòn đá triết gia, thứ được đồn rằng có thể giúp họ khôi phục lại những gì đã mất. Nghe thì tưởng phiêu lưu mạo hiểm kiểu classic, nhưng càng đi sâu, ta sẽ nhận ra mỗi bước trong hành trình ấy là một cái giá phải trả, cho đến khi họ không còn gì để trao đổi nữa. Câu chuyện và thông điệp của Fullmetal Alchemist Brotherhood là thứ khiến bộ anime này vượt hẳn khỏi khuôn mẫu của một bộ shonen thông thường. Thoạt nhìn đây là câu chuyện về hai anh em trẻ tuổi trên hành trình chuộc lại sai lầm, nhưng càng đi sâu, ta sẽ thấy mỗi bước chân của họ đi qua là một lần chạm vào những câu hỏi triết lý rất nặng ký, những câu hỏi mà đến cả người lớn đôi khi cũng không dễ gì trả lời được. Con người có kiểm soát sinh tử không? Khi hai anh em Elric cố gắng hồi sinh mẹ bằng giả kim thuật, bộ phim ngay lập tức cho thấy cái giá khủng khiếp của việc can thiệp vào vòng quay tự nhiên của sự sống và cái chết. Trả giá cho tham vọng có thể lớn tới mức nào? Khắp thế giới của Fullmetal Alchemist Brotherhood, từ những nhà giả kim quyền lực cho tới những kẻ cầm quyền trong quân đội, đều có những tham vọng ngút trời, và mỗi người đều phải trả một cái giá rất đắt, dù họ có nhận ra hay không. Những nhân vật như Scar, Mustang, Cha đều là minh chứng rõ ràng cho điều này. Càng nhu cầu quyền lực tuyệt đối, càng dễ mất đi phần người bên trong mình. Điều gì mới làm nên giá trị thực sự của một con người? Trong suốt hành trình của Edward và Alphonse, bộ phim không ngừng đặt ra câu hỏi này. Phải chăng là sức mạnh, là kiến thức, là quyền năng thao túng thế giới, hay chính là tình thương và lòng nhân ái? Và hơn hết, xuyên suốt toàn bộ câu chuyện là nguyên lý trao đổi tương đương. Một triết lý nghe thì đơn giản, nhưng càng xem thì càng thấm. Để có được thứ gì đó, con người phải đánh đổi lại thứ có giá trị tương đương. Không có gì trên đời là miễn phí, và cái giá cho những điều quý giá nhất luôn luôn rất đắt. Dù đó là cái giá để hồi sinh người mình yêu thương, cái giá để bảo vệ người thân, hay thậm chí là cái giá để chuộc lại lỗi lầm trong quá khứ. Fullmetal Alchemist Brotherhood khiến người xem không chỉ dõi theo hành trình của các nhân vật, mà còn buộc bản thân phải tự hỏi, nếu là mình có dám trả cái giá đó không? Và mình sẽ chọn đánh đổi điều gì? Fullmetal Alchemist Brotherhood là một bộ anime hoàn hảo cho những ai muốn tìm một câu chuyện phiêu lưu không chỉ để vui, mà còn để ngẫm về con người, về giá trị của sự sống, của tinh thần, của lòng chính trực trong một thế giới đầy toan tính. Và nếu anh em sẵn sàng cho một trải nghiệm vừa khiến mình rơi nước mắt, vừa khiến mình phải ngồi nghĩ mãi không thôi, thì Fullmetal Alchemist Brotherhood chính là ly nước cất action hoàn hảo. Nói tới anime nặng ký mà không nhắc tới Attack on Titan thì đúng là thiếu sót quá lớn. Đây là một trong những tác phẩm anime có tham vọng nhất, phức tạp nhất và nhiều tầng nghĩa nhất của thế hệ này. Mở đầu tưởng đâu kiểu con người bị lũ khổng lồ rượt đuổi, phải bắn dây bay lượn né rồi chém cho đã. Ai mà ngờ càng coi càng lòi ra một bức tranh chính trị, lịch sử, nhân văn nặng tới mức coi xong phải thở sâu vài nhịp. Câu chuyện của Attack on Titan là một trường hợp bẻ lái thuộc hàng kinh điển. Anh em cứ nghĩ nó là một bộ survival horror, con người bị dồn vào góc tường, Titan bên ngoài thì gặm nhấm đồng loại, bên trong thì quân đoàn trinh sát bay lượn cố cứu thế giới. Nhưng khi những lớp vỏ đầu tiên được lột ra, ta sẽ nhận thấy Attack on Titan không chỉ là một anime về con người đấu với Titan. Nó là một bản trường ca về sự thật bị chôn vùi, về lòng thù hận di truyền, về cái giá nghiệt ngã của tự do, và đặc biệt là về vòng lặp bất tận của bạo lực. Một vòng tròn luẩn quẩn mà không ai trong câu chuyện có thể dễ dàng phá vỡ. Những cú tweet mang tầm xoắn não cấp vũ trụ
như sự thật về Titan là gì, bí mật thực sự đằng sau những bức tường, ai mới thực sự là kẻ địch của ai, và bản chất thực sự của thế giới bên ngoài bức tường mà con người trong thành tưởng mình hiểu rõ. Chính là những mảnh ghép đã biến Attack on Titan từ một bộ anime coi cho sướng thành một trong những tác phẩm được mổ xẻ nhiều không thua kém các tác phẩm tiền bối. Từ fan tới giới phê bình, từ các diễn đàn anime đến các bài nghiên cứu hàn lâm, Attack on Titan liên tục được phân tích ở mọi tầng ý nghĩa. Bởi càng lật sâu, bộ phim càng cho thấy một bức tranh phức tạp về nhân tính, về chính trị và về cái giá mà con người sẵn sàng trả cho thứ gọi là tự do. Chưa kể, Attack on Titan còn nổi tiếng là mồ chôn cho các nhân vật. Có những nhân vật vừa ló mặt lên màn hình, chưa kịp nhớ tên, đã được tác giả Isayama Hajime tiễn đi chầu ông bà. Ngay cả dàn main cũng chẳng hề được búp bất tử. Ai cũng có thể lên thớt bất cứ lúc nào, và cái chết của từng nhân vật đều để lại một vết thương rõ ràng trong lòng người xem. Attack on Titan không chỉ thẳng tay giết nhân vật quan trọng, mà còn không ngần ngại để nhân vật chính phải đưa ra những quyết định đầy mâu thuẫn đạo đức. Những lựa chọn mà dù đúng hay sai, người chịu hậu quả cũng là chính họ. Ta sẽ không thấy Eren Yeager kiểu main bất khuất vươn lên chiến thắng rực rỡ. Ta sẽ thấy một cậu bé từng khao khát tự do, nhưng càng về sau càng bị chính lý tưởng đó dẫn dắt tới con đường cực đoan. Cậu sẵn sàng làm tất cả, kể cả trở thành tội đồ diệt chủng của nhân loại, để những người cậu yêu thương được sống. Chính sự lựa chọn ấy khiến Eren trở thành một trong những nhân vật phức tạp nhất tới giờ và khó mà yêu hay ghét cậu một cách tuyệt đối. Điểm khiến Attack on Titan vượt xa một bộ action fantasy thông thường nằm ở chỗ những câu hỏi mà nó đặt ra thực sự quá sâu sắc và tàn khốc, bởi chúng không chỉ xoay quanh cuộc chiến sinh tồn giữa con người với Titan, mà còn mổ xẻ tận gốc những vấn đề gai góc nhất của chính trị, chiến tranh và sâu xa hơn nữa là ý nghĩa thực sự của tự do con người. Và dĩ nhiên, với những câu hỏi đậm tính triết lý và quá phức tạp như vậy, một câu trả lời duy nhất là không thể nào đủ. Nhưng chính cái cách mà Attack on Titan dám đặt ra những câu hỏi ấy, dám khiến khán giả phải đối diện, phải lật đi lật lại trong đầu mình để ngẫm nghĩ, mới là điều khiến bộ anime này vượt hẳn lên trên phần đông anime cùng thể loại. Nó không tìm cách chiều lòng người xem bằng một đáp án dễ chịu. Ngược lại, Attack on Titan buộc bạn phải chấp nhận rằng có những câu hỏi không có câu trả lời đúng, chỉ có những lựa chọn đau đớn hơn hoặc ít đau hơn mà thôi. Và chính vì cái sự không dễ nuốt, không dễ quên ấy, mà Attack on Titan xứng đáng được gọi là một trong những bộ anime pick nhất của thời đại. Một tác phẩm mà dù đã xem xong, bạn vẫn sẽ còn ngồi ngẫm mãi rất lâu sau đó. Vậy nên nếu anh em nào tới giờ vẫn chưa có cơ hội thưởng thức siêu phẩm này, thì tôi chỉ có một lời: cày ngay và luôn đi. Còn nếu cày rồi mà vẫn còn dày dứt thì cày tiếp. Attack on Titan là bộ anime càng xem lại càng thấm, càng ngẫm càng thấy đau mà vẫn không dứt nổi. Đúng là số phận bi kịch và những đau thương mà Attack on Titan mang tới cho người xem thì không thể đong đếm nổi đâu. Nhưng mà yên tâm, combo chưa lành tặng kèm đã có sẵn rồi. Một ông tác giả tắm suối nước nóng bằng nước mắt của độc giả và một fan đầm chúa hề nhất nhì cộng đồng anime, sẵn sàng biến bi kịch thành bi hài trong từng chiếc meme, có lẽ sẽ xoa dịu con tim mỗi lần nhân vật lại ngòm củ tỏi trên phim, hoặc chữa rách vết thương đã lành. Nên cứ yên tâm mà cày đi, đảm bảo anh em sẽ không hối hận đâu. Nếu hỏi tôi có cơ duyên nào đi cày bộ này, thì tôi sẽ trả lời là vì tò mò nhân vật chính có cái quái gì mà lúc nào cũng lọt top bảng xếp hạng các nhân vật anime đỉnh nhất. Và sau khi cày xong thì đúng vậy thật. Code Geass nói chung và Lelouch Lamperouge nói riêng hoàn toàn xứng đáng lọt vào cái list Absolutely Cinema này. Ngay từ những tập đầu tiên, Code Geass đã cho thấy nó không đi theo lối mòn của những bộ anime chiến tranh thông thường. Khi bấm play xem là ta sẽ bước vào một thế giới xám xịt đến nghẹt thở, nơi mỗi bước đi về phía lý tưởng đồng nghĩa với việc Lelouch phải hy sinh thêm một phần con người bên trong mình, và khi đến cái kết, ta sẽ nhận ra ở đây không có kẻ thắng thực sự, chỉ có người chấp nhận trả giá cho tương lai của người khác mà thôi. Điều làm Code Geass trở nên đặc biệt và vượt xa những bộ anime chiến tranh thông thường nằm ở chỗ nhân vật chính Lelouch không phải là người bị động cuốn vào vòng xoáy chiến tranh, mà chính cậu là người chủ động khơi mào nó, chấp nhận tự biến mình thành con quái vật để có thể phá vỡ cái thế giới đang mục ruỗng. Với Geass trong tay, khả năng điều khiển ý chí người khác và một trí tuệ siêu việt bẩm sinh, Lelouch bước trên con đường lật đổ đế quốc Britannia, nơi từng cướp đi mẹ cậu và khiến em gái cậu sống trong cảnh tật nguyền và sợ hãi. Cái đích mà cậu hướng tới là một thế giới tốt đẹp hơn cho em gái mình, nơi cô có thể sống bình yên. Vấn đề là để chạm tới giấc mơ ấy, Lelouch buộc phải làm những việc ngày càng bẩn tay hơn. Ban đầu cậu vẫn giữ cho mình một chút nhân tính, một chút ranh giới đạo đức, nhưng càng tiến sâu vào con đường cách mạng, cậu càng nhận ra rằng không thể lật đổ một đế chế tàn bạo mà giữ đôi tay sạch sẽ được.
Và thế là bắt đầu một trong những hành trình nhân vật tự hủy đẹp và đau đớn nhất của anime hiện đại. Ta sẽ thấy một cậu thiếu niên từng giàu lòng nhân ái, từng rất yêu thương bạn bè và gia đình, dần dần bóp méo chính nhân cách của mình, phản bội đồng đội cũ, hy sinh người thân, chà đạp lên đạo đức và lương tâm và chấp nhận trở thành biểu tượng của cái ác trong mắt thế giới. Nhưng dẫu cho vậy, ta vẫn không thể hoàn toàn ghét hay thương Lelouch. Ta theo dõi hành trình đấy mà vừa khâm phục sự thông minh, sự quyết tâm và tinh thần dám gánh hết mọi tội lỗi của cậu, lại vừa đau lòng khi thấy từng chút một con người bên trong cậu bị bào mòn, đến khi cuối cùng chỉ còn lại một cái vỏ cô độc, một vị vua không ngai sẵn sàng chết để kết thúc vòng xoáy bạo lực mà mình đã tạo ra. Và đó là lý do vì sao hành trình phát triển của Lelouch lại để lại ấn tượng lớn đến vậy trong lịch sử anime. Một bi kịch của lý tưởng, nơi cái giá phải trả cho giấc mơ là chính linh hồn của người mơ ước. Code Geass không chỉ chiếm được cảm tình khán giả như những trận chiến robot hoành tráng, những cú plot twist bẻ đầu, mà còn vì nó dám đặt ra những câu hỏi vô cùng sâu sắc và để khán giả tự vật lộn với chúng đến tận giây phút cuối cùng. Muốn thay đổi thế giới, liệu ta có dám biến mình thành quái vật không? Một cái chết có thể nào đủ để rửa sạch tội lỗi? Ai có quyền quyết định số phận của người khác, kể cả khi họ tin rằng đó là vì điều tốt đẹp hơn? Và càng về cuối, Code Geass càng cho thấy rằng không tồn tại lựa chọn đúng tuyệt đối nào trong một thế giới bị chia cắt bởi quyền lực và lòng thù hận. Mỗi quyết định của Lelouch đều là sự cân đo giữa các tổn thương, không phải để tránh đau đớn mà để cố gắng khiến nó ít tàn khốc nhất có thể cho những người cậu yêu thương. Chính các hành trình làm vua trong cô độc, chấp nhận ôm hết tội lỗi để mở ra một tương lai mới cho người khác ấy đã biến Code Geass thành một trong những anime có ending gây xúc động và day dứt nhất. Có lẽ chính tác giả cũng áp dụng kỷ luật, ký ức càng đau buồn thì càng nhớ lâu để khiến ta khó mà quên được. Như vậy, Code Geass rõ ràng không phải là câu chuyện nơi người tốt được sống hạnh phúc mãi mãi như trong cổ tích, càng không phải nơi chính nghĩa lúc nào cũng có thể thắng tuyệt đối. Ngược lại, đó là một hành trình đầy đau đớn, nơi người anh hùng chọn cách hủy hoại chính mình, chấp nhận trở thành cái ác trong mắt tất cả, chỉ để mở ra một tương lai mà bản thân không còn tư cách bước vào. Chỉ nghe qua thôi, cũng đầy drama sóng gió rồi. Anh em nên bỏ sẵn bộ này vào watchlist của mình đi là vừa nhá. Anh em nghĩ sao nếu tôi nói một trong những anime đỉnh nhất từng được làm ra lại là bộ về mấy anh chàng đi săn tiền thưởng lang thang trong vũ trụ, đánh nhau, uống rượu và nghe nhạc jazz? Nghe thì tưởng vui vui vậy thôi, chứ Cowboy Bebop thực ra là một bộ anime đậm chất triết lý, mang một nỗi buồn man mác, kỳ lạ nhất mà tôi từng xem. Một tuyệt phẩm mà càng cày càng thấm càng thấy muốn ngồi lặng một lúc sau mỗi tập. Thoạt nhìn, Cowboy Bebop có format rất dễ thương và dễ xem. Mỗi tập là một câu chuyện riêng. Nhóm thợ săn tiền thưởng trên con tàu Bebop bay khắp vũ trụ, săn tội phạm, kiếm tiền sống qua ngày. Với không khí mà phim mang đến, ta có thể dễ dàng lầm tưởng đây là một bộ space western kiểu giải trí. Nhưng càng xem, ta càng ngộ ra mình đã lầm khi dần các lớp ý nghĩa sâu thẳm bắt đầu hiện ra. Không một chi tiết nào là cài cắm cho vui mà đều mang dụng ý nào đó. Phía sau những pha giật đuổi nảy lửa hay những màn đấu súng chất lừ là một bản giao hưởng buồn về sự cô đơn của con người thời hiện đại. Một thế giới nơi mỗi nhân vật đều mang theo một quá khứ nặng trĩu, nhưng vết thương chưa lành mà họ chỉ cố lấp đi bằng nhịp sống lang bạt ngày qua ngày. Và chính bởi vậy, Cowboy Bebop càng về sau càng để lại cho người xem nhiều nốt trầm, nhiều câu hỏi hơn là những khoảnh khắc wow nhất thời. See you Space Cowboy, câu tagline huyền thoại của bộ này cũng đã để lại tinh thần cốt lõi đó. Chúng ta đều là những kẻ lang thang trong vũ trụ này, mỗi người mang theo một phần quá khứ không thể xóa bỏ, mỗi người đi tìm một điều gì đó, tự do, tình yêu hay chỉ đơn giản là một lý do để tiếp tục bước tiếp. Rõ ràng, dàn nhân vật của phim không ai là hoàn hảo, ai cũng có quá khứ, có nỗi đau, có thứ đang chạy trốn. Spike Spiegel, một cựu thành viên của mafia, lúc nào cũng ra vẻ bất cần đời, nhưng thực ra mỗi ngày sống đều là một ngày vay mượn, vì anh ta không thể thoát được bóng ma của quá khứ với Julia và Vicious. Jet Black, cựu cảnh sát, người mang trên mình nỗi cay đắng của kẻ từng bị phản bội bởi chính đồng đội, nay cố tìm chút tự do và công lý cho riêng mình. Faye Valentine, một cô gái mất trí nhớ, tỉnh dậy sau hàng chục năm đóng băng, không còn biết đâu mới là nhà, đâu mới là bản thân mình. Tuy vậy, không giống như câu chuyện nơi kẻ xấu hoàn lương, các nhân vật ở đây không bị ép phải trở nên tốt hơn, phải theo khuôn mẫu được cải tạo hay phải có một cái kết có hậu. Nhưng chính cái cách họ tiếp tục sống, tiếp tục bước, tiếp tục ngồi nhâm nhi ly rượu và săn tiền thưởng vào ngày mai đã trở thành cái đẹp rất riêng của Cowboy Bebop. Bộ phim liên tục đặt ra những câu hỏi rất giản dị mà cũng rất đau. Con người có thể chạy khỏi quá khứ không? Liệu có nơi nào thực sự gọi là nhà? Tự do có phải là cô đơn không? Hay chỉ là một trạng thái tạm bợ giữa những lần ta đánh mất thứ mình yêu quý nhất?
Và đương nhiên, như bao tác phẩm kinh điển khác, nó bỏ ngỏ đấy để người xem tự cảm nhận, tự đối diện với những khoảng lặng của vũ trụ mênh mông đó. Và phần OST huyền thoại của Yoko Kanno, từ những giai điệu sôi động như Tank cho tới bản ballad Man Mark Blue, chính là mảnh ghép không thể thiếu để đẩy cái mood của Cowboy Bebop lên tới đỉnh cao. Chính sự đối lập giữa cái ngầu và cái buồn, giữa những khoảnh khắc hành động mãn nhãn và những khung hình lặng người đã tạo thêm chất riêng cho Cowboy Bebop. Không phải ngẫu nhiên mà đến tận bây giờ, soundtrack của Cowboy Bebop vẫn được coi là một trong những OST xuất sắc nhất trong lịch sử anime. Vì nó không chỉ khiến ta nhớ về bộ phim, mà khiến ta nhớ về chính những cảm xúc của mình khi xem nó. Nếu anh em quan tâm thì có thể xem video tóm tắt toàn bộ Cowboy Bebop, ca bồi B-Chap mà Anime Rewind đã làm trước đó. Nhưng tôi khuyên anh em hãy tự mình xem để có trải nghiệm tốt nhất. CEO recommend bộ này cho hè năm nay. See you, Space Cowboy! Nếu để chọn một bộ anime có sức nặng bậc nhất về mặt cảm xúc, hành động lẫn triết lý thì Berserk, bản phim 1997 hoặc manga gốc của Kentaro Miura chắc chắn sẽ luôn nằm ở top đầu. Nhưng trước khi cày, tôi nói trước với anh em, đây không phải là giải trí nhẹ nhàng đâu. Đây là một hành trình đi thẳng vào những góc tối nhất của con người và của chính chúng ta. Nhìn bề ngoài, Berserk dễ khiến người ta lầm tưởng đây chỉ là một bộ dark fantasy chặt chém các kiểu, vác kiếm to đi phang quái vật cho sướng tay. Nhưng đó chỉ là lớp vỏ đầu tiên và cũng là cái bẫy ngọt ngào nhất. Càng đi sâu vào Berserk, bạn sẽ nhận ra đây là một bộ truyện khắc họa trần trụi nhất ý chí sinh tồn của con người, là bản giao hưởng về nỗi cô đơn cùng cực, về sự phản bội đau đớn nhất và về cái giá khủng khiếp mà lý tưởng phải trả. Và hơn hết, Berserk đặt ra một câu hỏi dày dứt xuyên suốt từng trang truyện. Khi cả thế giới đều chống lại mình, khi mất mát đã vượt quá giới hạn chịu đựng, con người liệu có còn giữ được phần người bên trong không? Đó mới là trái tim thật sự của Berserk. Chiều sâu của tuyến nhân vật cũng là một điểm sáng của bộ truyện. Nhân vật chính Guts không phải là anh hùng cứu thế giới, không phải thiên tài trời định, cũng không được ban cho sức mạnh tình bạn to lớn. Anh chỉ là một con người nhỏ bé, sinh ra từ xác chết của mẹ, lớn lên trong bạo lực, bị phản bội, bị đẩy tới bờ vực mất nhân tính. Sống sót đơn giản là bản năng, không có giấc mơ, không có mục tiêu, chỉ chém giết để tồn tại. Nhưng chính hành trình từ chỗ sống chỉ để giết, đến khi dần học cách mở lòng, tìm lại chút ý nghĩa trong cuộc sống mới là thứ khiến Guts trở thành một biểu tượng bất tử của ý chí con người. Một hành trình đau đớn, từ cô độc tuyệt đối, một mình chống chọi với số phận, đến khi tìm được đồng đội, tìm được mục tiêu sống khi gia nhập đoàn diều hâu. Những người đầu tiên cho anh cảm giác được thuộc về, để rồi bị phản bội tận cùng trong arc Eclipse, một trong những khúc bi thương, tàn nhẫn và sốc nhất lịch sử anime manga. Sau tất cả, Guts không chỉ phải chiến đấu với quỷ dữ bên ngoài mà còn với bóng tối đang ngày một ăn mòn mình bên trong. Bản năng trả thù thôi thúc anh chém giết tất cả, nhưng mong muốn được sống như một con người bình thường dù rất mong manh vẫn không bao giờ tắt. Guts là kiểu nhân vật mà mỗi vết sẹo trên người đều có một câu chuyện, và mỗi lần anh ngã xuống, mỗi lần anh đứng dậy, ta sẽ càng khâm phục cái cách một con người tưởng chừng đã mất hết lý do sống vẫn có thể bước tiếp. Griffith thì hoàn toàn đối lập lại, một kẻ mang trong mình lý tưởng lớn lao, tham vọng thay đổi thế giới và sẵn sàng trả mọi giá để đạt được nó. Anh ta từng là ngọn lửa dẫn đường cho Guts và cả đoàn diều hâu, một thủ lĩnh có sức hút mãnh liệt, tài năng xuất chúng và một khát vọng không gì ngăn nổi. Nhưng chính vì tham vọng quá lớn, vì lý tưởng vượt khỏi giới hạn đạo đức con người, Griffith đã chọn con đường không thể quay đầu, chấp nhận phản bội tất cả, biến mình thành con quái vật thực sự. Hai con đường song song giữa Guts và Griffith va chạm, tạo nên một trong những bi kịch nhân vật xuất sắc nhất mà ta từng được chứng kiến. Câu chuyện của Berserk là một bản hùng ca đen tối, nơi ánh sáng le lói nhất cũng phải chật vật tồn tại giữa một thế giới ngập trong bóng tối. Nhưng chính cái sự mong manh mà vẫn không tắt ấy mới là thứ khiến hành trình của Guts và các nhân vật khác chạm được vào tầng sâu cảm xúc nhất của người xem. Và khác với nhiều bộ fantasy khác, Berserk không cố hiêu người xem một cách dễ dàng. Nỗi đau trong chuyện được xây dựng rất thật, rất nặng và đôi khi không có sự cứu chuộc nào đến kịp. Có những mất mát không thể hồi phục, có những vết thương không bao giờ lành. Nhưng chính vì vậy, những khoảnh khắc nhỏ bé nhất, khi Guts mỉm cười, khi anh giơ tấm khiên che chở cho Casca, khi có người đồng hành chấp nhận bước đi cùng anh, lại càng trở nên có sức nặng hơn gấp bội lần. Trong thế giới tàn nhẫn của Berserk, chỉ cần có một lý do để tiếp tục sống đã là một chiến thắng rồi. Và chính cái chiến thắng nhỏ bé ấy mới là điều khiến bộ truyện này thấm sâu tận trong tâm can người đọc, không dễ gì quên được. Như tất cả những bộ trong list này, Berserk cũng cực kỳ khó nuốt, thậm chí có thể nói là thuộc hàng khó nuốt nhất. Thưởng thức bộ anime hay manga này một cách đúng nghĩa cũng không hề dễ, bởi đây là một hành trình tâm lý nặng nề, đầy ám ảnh và không phải ai cũng đủ vững để theo trọn vẹn từ đầu đến cuối. Nhưng chính vì nó khó như vậy nên nếu anh em đủ kiên nhẫn và dũng cảm bước qua được
thành quả nhận lại sẽ hoàn toàn xứng đáng. Và có thể sau khi gấp trang cuối hoặc tắt màn hình đi, những câu hỏi mà Berserk để lại sẽ còn đồng hành với anh em rất lâu sau đó. Có những bộ anime nhìn qua tưởng cưng cưng dễ thương, ai ngờ ngồi cày lại bị hành cho không ngóc đầu nổi. Hunter x Hunter chính xác là kiểu đó. Nhìn visual nhân vật thì nhỏ nhỏ xinh xinh, tưởng đâu là bộ shonen vui vẻ phiêu lưu giải trí. Nhưng nghĩ vậy là hố nặng. Đây là một trong những anime shonen có độ nặng tâm lý nhất từng được làm ra, đến mức có người đùa rằng nó nặng đô tới nỗi tác giả không thể ngồi bình thường để sáng tác tiếp được. Và càng cày sâu, ta sẽ càng thấy đằng sau vẻ ngoài dễ thương ấy là một con quái vật ngụy trang. Một bộ anime dám lật tung mọi khuôn mẫu shonen truyền thống để kể về một câu chuyện cực kỳ phức tạp, đen tối và đầy ám ảnh về con người. Thoạt đầu Hunter x Hunter mở ra với một format rất đơn giản. Cậu bé Gon rời quê hương để đi tìm cha, bắt đầu hành trình thi Hunter và kết bạn với các nhân vật thú vị. Plot lúc này nhìn đúng kiểu phiêu lưu shonen dễ thương, màu sắc tươi sáng. Các nhân vật như Killua, Kurapika, Leorio đều được xây dựng rất mến, rất gần gũi. Nhưng chỉ sau vài arc đầu, bộ này bắt đầu lột xác rất nhanh. Những gì ta nghĩ là an toàn trong một bộ shonen, Hunter x Hunter không ngần ngại bẻ gãy. Từ pacing, tone truyện, cách giải quyết vấn đề cho tới sự phát triển nhân vật, tất cả đều ngày một phức tạp và nặng đô hơn. Heaven's Arena Arc bắt đầu giới thiệu hệ thống nen cực kỳ chi tiết và phức tạp, một trong những hệ thống sức mạnh thông minh nhất trong anime, không dựa vào búp sức mạnh vô lý mà dựa vào chiến thuật và trí tuệ. Bắt đầu từ đây, đánh đấm có não mới thực sự vào cuộc. Hay York New City Arc thì chuyển hẳn sang một câu chuyện về trả thù, bạo lực và cái giá của hận thù. Kurapika vs Phantom Troop không chỉ là trận chiến quyền lực mà là cuộc đấu tranh giữa nhân tính và lòng hận thù. Từ một nhân vật chính rất lý tưởng, Kurapika dần bị chính lòng căm thù làm cho mở mắt, để rồi khi đạt được mục tiêu, cậu lại nhận ra mình đã đánh mất điều gì, cùng hàng loạt các arc khác để củng cố cho sức nặng ngàn cân này. Điểm khiến Hunter x Hunter thực sự đỉnh không chỉ nằm ở plot thông minh, hấp dẫn mà còn vì giá nhân vật có chiều sâu tâm lý ấn tượng. Ai cũng mang mâu thuẫn nội tâm và không một ai là hoàn toàn trắng hay đen. Nhân vật chính Gon mở đầu câu chuyện với vẻ ngoài hồn nhiên, nhưng càng đi sâu, càng thấy bên trong cậu là một ý chí mạnh tới mức cực đoan. Sự sụp đổ tâm lý của cậu trong Chimera Ant Arc là minh chứng rõ nhất cho điều đó. Khi Gon đã xa vào bóng tối, cậu còn trượt sâu hơn tất cả. Hay Killua, cậu bé sát thủ đồng hành cùng Gon, là nhân vật luôn mang trong mình cuộc chiến nội tâm đau đớn, giữa một bên là bản năng sát thủ được nuôi dưỡng từ nhỏ, với một bên là khao khát được trở thành người bạn xứng đáng với Gon. Và dĩ nhiên, không thể không nhắc tới Hisoka, một trong những phản diện được xây dựng đầy tinh tế. Không chỉ đơn giản là kẻ mạnh thích chiến đấu, Hisoka đại diện cho một kiểu ám ảnh bệnh lý với quyền lực và cái đẹp. Ở Hisoka, cái ranh giới giữa chiến đấu và khoái cảm và hủy diệt người khác vì bản thân mờ nhạt tới đáng sợ. Và đó chính là thứ khiến nhân vật này vừa cuốn hút, vừa cực kỳ đáng ngại. Cũng như hầu hết đầu anime tôi đã giới thiệu cho anh em, câu chuyện mà Hunter x Hunter hướng tới không rõ ràng trắng đen, không rạch ròi đúng sai, để luôn có khoảng trống cho người xem tự ngẫm tự hiểu. Càng đi sâu, ta càng nhận ra rằng mỗi arc đều đặt ra những câu hỏi cực kỳ nặng về quyền lực, đạo đức và sự tồn tại. Arc Chimera Ant được nhiều người đánh giá là một trong những arc hay nhất trong lịch sử anime manga, chính là ví dụ rõ nhất. Câu hỏi xuyên suốt arc này không phải là ai mạnh hơn, ai thắng, mà là thế nào là con người, thế nào là quái vật. Liệu có ranh giới nào thực sự giữa chúng, hay tất cả chỉ là sản phẩm của hoàn cảnh và lựa chọn? Và không dừng lại ở đó, Hunter x Hunter liên tục cho người xem thấy sự trưởng thành không luôn đi kèm với chiến thắng. Có khi trưởng thành là học cách chấp nhận mất mát, học cách đối diện với phần đen tối trong chính mình mà vẫn chọn bước tiếp. Gon, Killua, Kurapika hay thậm chí Meruem, từng nhân vật đều phải đối diện với những góc tối đó, và không phải ai cũng bước ra nguyên vẹn. Chính cái cách Hunter x Hunter lật ngược mọi kỳ vọng của người xem về một bộ shonen truyền thống mới khiến series này xứng đáng được gọi là một kiệt tác thực sự. Nếu đến giờ vẫn có ai nghĩ Hunter x Hunter chỉ là một bộ shonen dễ thương, thì xin chúc mừng, anh em sắp được một pha vỡ mộng cực kỳ đáng giá đấy. Tin tôi đi, hãy mạnh dạn xếp Hunter x Hunter lên một chỗ thật chễm chệ trong watchlist của mình, vì bộ này hoàn toàn xứng đáng. Nếu bạn phải chọn một bộ anime có độ dị và độ độc đáo đứng đầu bảng, thì tôi nghĩ JoJo's Bizarre Adventure gần như không có đối thủ. Nhìn cái tên đã thấy bizarre rồi. Và càng xem, anh em sẽ càng thấy bộ này không chỉ dị ở visual hay meme, mà là dị từ trong tư duy, trong cách kể chuyện và trong cách xây dựng hệ thống sức mạnh lẫn nhân vật. Nhưng điều hay là đằng sau cái vẻ dị ngầm đó, JoJo lại là một trong những bộ anime hành động có cấu trúc thông minh, sáng tạo và sức ảnh hưởng sâu rộng nhất từng được làm ra. Đầu tiên phải nói rõ với anh em trước, nếu ai xem JoJo mà chỉ nhìn cái style tạo dáng kỳ quặc
thời trang màu mè, mấy màn đánh nhau lạ đời rồi bảo bộ này Tấu Hải là chính, thì người đó chắc chắn chưa nghe bài chỉnh rồi. Cái gì chính là một phần bản sắc nghệ thuật của bộ. Nó phản ánh đúng tinh thần Bizarre Adventure, một chuyến phiêu lưu nơi mọi giới hạn về thẩm mỹ, sức mạnh, nhân vật đều bị phá bỏ. Và chính vì vậy, không có bộ nào có được cái chất độc đáo mà JoJo mang lại. Với các phần có nội dung và chủ đề khác biệt, từ bối cảnh, phong cách kể chuyện cho tới hệ thống sức mạnh và tuyến nhân vật, xem JoJo không khác gì đang thưởng thức một bữa tiệc buffet no nê trong thế giới đồ sộ của mấy ông thần Stan này. Stan về cơ bản là những hiện thân sức mạnh của mỗi người, không ai giống ai và được thiết kế theo những concept quái dị, độc nhất vô nhị. Anh em sẽ không thấy kiểu Stan nào mạnh nhất về sức mạnh vật lý, đơn giản. Ở đây, thắng thua phụ thuộc vào cách ta dùng đầu, tận dụng đặc điểm của Stan, môi trường và bản thân để vượt qua đối thủ. Đó là lý do vì sao trận đánh trong JoJo luôn là battle EQ cực cao. Nhiều màn đấu trí trong JoJo thậm chí còn có thể được xếp vào hàng kịch bản thông minh nhất trong anime hành động. Một điều nữa mà tôi không kể tới sẽ là một thiếu sót to lớn, đó là style của JoJo. Điều khiến JoJo vượt trội hẳn so với rất nhiều series khác chính là thẩm mỹ hình ảnh và cách Araki Hirohiko phá vỡ mọi giới hạn về tạo hình và phong cách. Tạo dáng dị, trang phục màu mè, pose kiểu tượng điêu khắc, nhìn qua tưởng là cho vui, nhưng thực chất đó là ý đồ có chủ đích của tác giả. Araki chịu ảnh hưởng rất mạnh từ thời trang cao cấp, hội họa châu Âu, điêu khắc cổ điển, và ông không ngại đưa tất cả những ảnh hưởng đó vào trong anime manga, tạo ra một phong cách thị giác không giống ai, đã độc nhỉ thì không có bộ nào dám nhất. Chính vì vậy, mỗi frame trong JoJo đều có giá trị thẩm mỹ rất cao, vừa độc đáo vừa mang cá tính riêng của từng nhân vật. Và chính việc không tuân theo anime thông thường ấy cũng là thứ khiến JoJo trở thành biểu tượng văn hóa, ảnh hưởng ra ngoài cộng đồng anime rất mạnh. Nếu anh em còn hứng thú thì ngại gì không ủng hộ series về JoJo mà Anime Rewind chúng tôi đang làm, giúp kênh có thêm động lực vắt kiệt thế giới của JoJo. Anh em có thể bắt đầu từ bất cứ part nào mà mình thích, nhưng một khi đã bị dính JoJo, anh em sẽ không hiểu tại sao bao năm qua fandom của series này vẫn đông, vẫn nhiệt và vẫn không ngừng tôn sùng cái chất dị mà đỉnh đó. Sau khi đã dắt anh em quẩy qua một danh sách toàn những hàng thượng cổ, từ những kiệt tác 20-30 năm tuổi đến mấy bộ khiến não phải sôi sùng sục, thì giờ là lúc ta đổi gió một chút. Mùa cày này cũng cần vài cái tên mới, vừa để làm mới watchlist, vừa để xem thử anime ngày nay còn có đủ sức gây ấn tượng như các bậc tiền bối hay không. Và mở hàng cho nhóm gió mới cho mùa cày, tôi xin giới thiệu Lazarus, một cái tên còn thơm mùi giấy phát hành, vừa ra mắt tháng 4 năm 2025, nhưng đã khiến cộng đồng anime phải ngồi lại bàn tán sôi nổi. Đặt trong bối cảnh tương lai năm 2025, cả thế giới bỗng lâm vào khủng hoảng khi một loại thuốc từng được tung hô là phép màu giờ lại trở thành bản án tử trọng cho nhân loại. Kẻ đứng sau trò chơi sinh tử này nắm giữ chìa khóa duy nhất để cứu thế giới, và chỉ còn 30 ngày để nhóm Lazarus lật ngược ván cờ. Với tuổi đời còn rất trẻ, liệu Lazarus có gì trong tay để đủ sức sánh ngang hàng với những kiệt tác lừng danh ở trên? Hãy cùng tôi tìm hiểu ngay sau đây. Nếu anh em nào mới lướt qua thôi mà ngờ ngợ sao cái vibe quen thế, thì có lẽ trực giác của anh em không lầm đâu. Được đạo diễn bởi Shinichiro Watanabe, người sáng tạo ra Cowboy Bebop, thì không lạ gì cái vibe sci-fi của Lazarus lại để ra vù như vậy. Có lẽ chính điều đó là thứ đầu tiên thu hút fan anime, càng đặc biệt hơn nếu ai đã mê mẩn Cowboy Bebop. Anh em sẽ biết Watanabe không bao giờ làm ra những bộ anime chỉ để xem vui. Phong cách của ông luôn là sự kết hợp giữa hành động ngầu lòi, bối cảnh giàu chiều sâu và một lớp triết lý ngầm khiến người xem phải ngẫm sau mỗi tập. Và Lazarus đúng chuẩn con ruột ổng mà không cần đi khám DNA. Một câu chuyện dystopian hậu tận thế nhẹ, kịch tính và đen tối nhưng vẫn có chất nghệ, chất người rất riêng, khiến nó không chỉ là một bộ sci-fi hành động đơn thuần. Điểm ấn tượng thứ hai nằm ở đồ họa của phim với những cảnh chiến đấu ngầu bá cháy như John Wick. Tại sao lại so sánh với John Wick? Bởi đạo diễn hành động không ai khác là Chad Stahelski, người cũng đã đạo diễn cho series John Wick, đảm nhiệm thiết kế các cảnh chiến đấu cho anime này. Nghe qua đã thấy uy tín liền rồi. Cộng thêm với trình độ hoạt họa của Mappa, từng frame chuyển động cận chiến trở nên siêu thực, nom đúng dân chuyên nghiệp. Đã nói đến Watanabe thì không thể bỏ qua âm nhạc. Với Lazarus, âm nhạc không chỉ là phụ họa cho cảnh quay mà còn được dùng có chủ ý để nâng tầm cảm xúc, khắc mút từng phân cảnh, tạo nên không khí rất riêng mà ta sẽ khó tìm thấy ở các anime sci-fi thông thường. Cái cảm giác hành động suy tư nghệ thuật chính là nhờ cách mà âm nhạc hòa vào storytelling của bộ này. Điểm cuối cùng và có lẽ là điểm ăn tiền nhất ở Lazarus chính là cốt truyện của nó. Nghe qua thì tưởng sẽ là một đề tài dễ tiếp cận.
chuyện con người phải chạy đua để giành lại quyền sống trong một thế giới nhiễu loạn. Nhưng chính cái cách Lazarus xây dựng câu chuyện mới là thứ khiến bộ này không hề nông, không hề nhảm. Càng xem, ta sẽ càng tự đặt cho mình nhiều câu hỏi nặng về triết lý, về trách nhiệm của khoa học khi những phát minh tốt đẹp bị biến thành vũ khí giết người, về giới hạn đạo đức mà con người có thể chạm tới để sửa chữa sai lầm do chính mình tạo ra. Và sâu hơn nữa, về cách mỗi người đối diện với sự mong manh của chính mình khi cái chết treo lơ lửng ngay trước mắt. Và đó cũng là điểm để chứng minh Lazarus rất có chất riêng, không hề thua kém gì anh cả Cowboy Bebop. Vậy nên nếu anh em đã cày mòn các siêu phẩm kinh điển, thì Lazarus chính là một lựa chọn hấp dẫn để đổi không khí đó. Một bộ anime sci-fi hiện đại, ngầu có, sâu có và quan trọng nhất là đủ khác biệt để khiến anh em dính màn hình từ đầu đến cuối. Nếu Lazarus cho anh em một cú căng não chạy deadline cứu thế giới, thì bộ tiếp theo sẽ cho anh em chơi game mà cũng đẫm mồ hôi. Shangri-La Frontier, một bộ anime mới nổi gần đây, chuyên thể từ light novel cùng tên cực hot tại Nhật và hiện tại đang trở thành món tủ cho hội mê game và thích trải nghiệm anime kiểu giải trí thông minh. Thoạt nhìn, Shangri-La Frontier có thể khiến anh em nghĩ đây là một bộ Isekai VR MMO quen thuộc. Nhân vật chính log in vào game, chiến đấu, cày level. Nhưng cái hay của bộ này là nó không chạy theo kiểu mình là main bá auto win như nhiều bộ cùng thể loại. Điểm đầu tiên khiến Shangri-La Frontier khác biệt chính là cách nó tôn vinh tinh thần game thủ hardcore một cách rất chân thật. Main Sanraku không phải kiểu được búp từ đầu, mà là một game thủ chuyên cày game rác. Hay hiểu là game lỗi, bug nhiều, khó đến mức người bình thường không đụng nổi. Và khi chuyển sang chơi Shangri-La Frontier, Sanraku mang theo đúng mindset ấy, không sợ bug, không sợ khó, không sợ chết, mà càng khó càng thử thách càng khoái. Chính vì vậy những pha combat, những lần vượt qua thử thách trong Shangri-La Frontier không phải do main được ông bà phù hộ độ trì hay do nạp VIP, mà là nằm ở kỹ năng, đầu óc và sự liều lĩnh của nhân vật. Xem cực kỳ cuốn vì nó rất giống trải nghiệm game thực. Một điểm khác khiến Shangri-La Frontier đáng xem là ở chỗ, dù là anime về game nhưng bộ này không bị rơi vào kiểu giải trí não tàn. Nhân vật có động cơ rõ ràng, hành trình phát triển logic và đặc biệt là xây dựng cộng đồng trong game rất có chiều sâu. Ta sẽ thấy sự cạnh tranh, ganh đua, hợp tác giữa các game thủ rất giống thế giới game online ngoài đời. Các boss fight được thiết kế cực kỳ căng, không phải cứ mạnh là thắng mà phải có chiến thuật, phải biết nghiên cứu meta và cách đọc hành vi boss. Cộng thêm dàn nhân vật phụ đa dạng từ đối thủ đến đồng đội, khiến hành trình cày game của Sanraku không chỉ là sâu kỹ năng mà còn là cách kết nối, phát triển và vượt qua giới hạn bản thân. Shangri-La Frontier không đặt nặng thông điệp kiểu triết lý nặng như Lazarus, nhưng nó truyền tải được một tinh thần rất đáng yêu và rất đúng cho hội game thủ. Chơi game là để vui, nhưng vui nhất là khi mình vượt qua được thử thách mà bản thân nghĩ là không thể. Game không phải là nơi để khoe mạnh, mà là nơi để thử thách chính mình, để biết mình giỏi cỡ nào, lì cỡ nào. Và chơi game khi có đồng đội thực sự hiểu nhau sẽ luôn là một hành trình đáng nhớ. Cái chất đánh vì mình, vì trải nghiệm, vì cảm giác chiến thắng thực sự là thứ mà Shangri-La Frontier làm rất tốt, khiến bộ này vừa cuốn cho hội mê game, vừa dễ khiến người xem không chơi game cũng cảm nhận được cái hay trong đó. Nếu anh em muốn một bộ anime gió mới, dễ cày, dễ vui nhưng không não tàn, thì Shangri-La Frontier là cái tên cực đáng để thử. Vừa có chất game, vừa có độ cuốn và vừa có cộng đồng nhân vật đa dạng. Sau khi đã chinh chiến với những siêu phẩm thượng cổ hay các bộ nặng đô, thì Shangri-La Frontier sẽ là một trải nghiệm xả hơi sau phút giây căng thẳng cho anh em đó. Tính ra nhẹ đô nhất cả cái list này luôn. Vậy là đã hết một vòng tổng hợp những bộ anime đáng xem và đáng cày nhất của mùa hè này mà tôi muốn chia sẻ với anh em rồi. Nhưng dĩ nhiên, mỗi bộ trong danh sách này đều có cái hay, cái chất riêng và cảm nhận thế nào thì vẫn là tùy vào gu của mỗi người thôi. Vì vậy, rất mong được nghe thêm cảm nhận, góp ý của anh em ở dưới phần comment. Anh em có bộ nào thấy cũng đỉnh mà chưa có trong list thì mạnh dạn chia sẻ luôn. Còn bây giờ thì nếu thấy video này hữu ích hoặc đơn giản là giúp anh em có thêm vài bộ anime để cày hè, thì đừng quên ủng hộ kênh bằng một like, một sub và chia sẻ cho hội bạn anime cùng biết. Đó là động lực cực lớn để kênh có thể ra tiếp những video mới chất lượng hơn. Chúc anh em có những giờ phút cày anime thật vui vẻ và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. See ya!